Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái bé cá treo như thế này để chúng ta làm móc khóa nè. Thì mùa biển sắp tới rồi, là chúng ta sẽ móc những cái bé cá hoặc là những cái bé hải sản gì đó để treo túi đi biển ha, rất là xinh xắn luôn. Thì hôm trước mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc cái túi mèo moon này rồi. Thì hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái bé cá để chúng ta sẽ treo trang trí như thế này ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu móc bé cá này thì các bạn có thể là móc len sợi tùy thích nha. Ở đây mình sẽ móc len miêu cô tông như thế này, và mình sẽ phối tổng cộng là 6 màu, và các bạn có thể là móc 2 màu, 3 màu, 4 màu, 5 màu, 6 màu, 7 màu đều được hết ha. Nếu mà thích một màu thì chúng ta móc một màu luôn cũng được luôn. Ở đây thì các bạn sẽ sử dụng kim móc là 2 mm nè. Con mắt thì chúng ta sử dụng loại 6 mm đi ha. Nếu mà các bạn không có 6 thì các bạn gắn loại 4 mm cũng được luôn. Chuẩn bị cho mình thêm một ít bông gòn nè, một cái khoen móc khóa này với keo nến để mình dán cái phần mắt nè, kéo cắt len cũng như là kim khâu len ha. Toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi Handmade thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn thời gian qua các bạn đã ủng hộ nguyên liệu phụ kiện đang móc của mình để mình có thêm thu nhập và duy trì kênh này nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái cọng len màu da ra để chúng ta móc những cái hàng móc đầu tiên ha. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích, và chúng ta sẽ móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Các bạn sẽ kéo cho nó khít lại, và chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên. Kết thúc hàng móc thứ nhất thì chúng ta có 6 chân móc ha. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai, một mũi móc đơn. Chân móc thứ ba các bạn móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Vậy là mình sẽ quy ước luôn ha. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới một lần nữa ha. 2x, 1 2, chân cuối cùng 1V. Và bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên này. Kết thúc hàng móc thứ hai thì các bạn sẽ canh chỉnh nó lại như thế này ha. Giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ ba, móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ đâm kim vào 3 chân đầu tiên, mỗi chân các bạn móc 1x ha. 1 2 3. Chân thứ tư chúng ta sẽ móc 1V. Rồi lặp lại thêm một lần nữa, 3x 1V. 1 2 3. 3x rồi, 1V ở chân móc cuối cùng. Các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên. Kết thúc hàng móc thứ ba, chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư. 4 chân đầu tiên các bạn móc 4x. 1 2 3 4. 1V ở chân móc thứ 5. Rồi 4x 1V một lần nữa. 1 2 3 4x 1V ở chân móc cuối cùng. Rồi trượt mũi vào chân đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích nữa, móc hàng móc thứ 5. Chúng ta sẽ móc 5x ha.
1, 2, 3. Đây nó bị 1 nè, 2, 3, 4, 5. 5 ít rồi, chân thứ 6 chúng ta sẽ móc một V. Rồi 5 ít một V thêm một lần nữa. 1, 2, 3, 4, 5, một V. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào chân đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích nữa, móc hàng móc thứ 6. Các bạn sẽ móc 6x một V lặp lại 2 lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x rồi nè, một V ở chân thứ 7. Rồi móc 6x một V tới cuối hàng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Một V ở chân móc cuối. Các bạn sẽ trượt mũi vào chân đầu tiên. Kết thúc hàng móc thứ 6, móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt len. Đổi màu hồng nha. Hàng số 7, 8, 9 ở cái phần màu hồng thì các bạn sẽ móc mỗi chân là một mũi móc đơn ha, mỗi chân là một ít đó các bạn nè. Đâm kim vào cái chân móc mũi dời, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích nha. Chúng ta sẽ móc mỗi hàng là 16 ít. Đâm kim qua chân đầu tiên, móc một ít. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 và 16. Các bạn sẽ trượt mũi. Rồi, ở đây từ hàng móc thứ 7 tới hàng móc thứ 12 á, thì có màu hồng, màu xanh nè, màu hồng, màu xanh và màu vàng. Thì các bạn sẽ móc mỗi hàng là 16 ít ha. Các bạn sẽ tự thay cái phần len này, hoặc là bạn nào mà móc phối màu sao đó thì cứ cứ móc theo cái số hàng thôi ha. Cái số hàng đó nó ghi như thế nào thì các bạn sẽ móc như thế đó. Còn nếu mà phối cái màu len giống như mình á thì các bạn sẽ nhìn ở phía trên màn hình ha, mình sẽ ghi công thức ở đó. Ví dụ như màu rồi hàng số mấy đó mình ghi cụ thể ở phía trên màn hình đó là các bạn coi nha. Như vậy là mình sẽ gặp lại các bạn ở cái hàng móc màu vàng nha, ở cái hàng móc màu cam chứ. Cuối hàng móc màu vàng á, thì tới hàng móc màu cam thì mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 12 rồi nè các bạn. Dựa theo cái phân nền màu như thế này ha, thì hàng móc thứ 12 là mình móc có một hàng thôi, một hàng màu hồng cam đỏ này thôi à. Rồi bây giờ tới cái hàng số 13 phần màu cam thì hàng này chúng ta cũng sẽ móc 16 ít luôn ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 14. Các bạn móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ móc là 6 mũi móc đơn ở 6 chân móc 6 ít nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chân móc thứ 7 và chân móc thứ 8 chúng ta sẽ móc mũi giảm. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa nhánh ở phía sau này nè của chân móc thứ 7, đồng thời đâm kim vào nửa nhánh ở phía sau của chân móc thứ 8. Các bạn sẽ kéo len qua hai cái nhánh đó. Chúng ta có hai vòng len trên kim như thế này, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn nha. Đây được gọi là mũi giảm, mũi chữ A, 6x1A. Lặp lại thêm cho mình một lần nữa nha. 1, 2, 3,
4, 5, 6, một mũi giảm ở hai chân cuối cùng. Và bây giờ các bạn sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích và cắt len. Bây giờ mình sẽ móc màu xanh ha, các bạn thay màu xanh. Ở hàng móc thứ 15 này thì các bạn sẽ móc cái màu xanh và chúng ta sẽ móc mỗi chân một ít, tức là móc 14 ít cho hàng móc này. Ở những cái hàng móc sau á, mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình ha. Các bạn sẽ móc theo cái công thức đó, tại vì nó sẽ lặp lại mũi X và mũi A thôi, tức là mũi móc đơn và mũi giảm thôi à các bạn. Ví dụ như cái phần màu da ở cái phần đuôi á, thì mình sẽ gặp lại các bạn ha. Giờ chúng ta sẽ móc hết cái phần màu xanh này luôn nha. Mình đã móc xong cái phần màu xanh này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cắt len nha. Móc tới cái phần đuôi, chúng ta sẽ lấy cái len màu hồng này, tại vì để cái màu xanh này cho nó hợp với cái túi đó các bạn, cho nên là mình thay bằng cái len màu xanh này nè, nhưng mà của Susanong phối vô luôn, nó cũng vừa luôn à, nó cũng không có chênh lệch gì nhiều á, tại vì một cái xe 5 sợi, một cái xe 4 sợi, chênh lệch có một sợi cũng không sao ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc màu da, hàng móc số 22. Chúng ta sẽ kéo cái phần màu da này. Ở hàng này thì các bạn sẽ móc cho mình là 8 mũi ít nha, 8 mũi móc đơn á. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn ha. Chúng ta sẽ móc 8 mũi móc đơn. Nãy giờ mình quên nói các bạn nữa, tới cái hàng màu xanh chỗ này nè, thì các bạn sẽ nhồi cái phần bông gòn luôn đi ha. Tại vì nếu mà lên trên đây mới nhồi thì nó hơi dài á các bạn, với lại nó hơi nhỏ nè. Các bạn để bông gòn vô nó hơi khó á, các bạn sẽ nhồi từ từ trước đi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 23. Các bạn móc vào chân móc đầu tiên là một V. Hai chân tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân một ít nha. Hai chân bên cạnh này mỗi chân một V. Hai chân tiếp theo mỗi chân một ít. Chân cuối cùng các bạn sẽ móc một V. Và chúng ta sẽ trượt mũi kết thúc hàng. Trượt mũi vào chân đầu tiên nha. Và móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 24. Chân đầu tiên chúng ta sẽ móc một V. 4 chân tiếp theo mỗi chân một ít. 1 2 3 4. Hai chân bên cạnh mỗi chân một V. 2. 4 chân tiếp theo mỗi chân một ít. 1 2 3 4. Chân còn lại một V. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy cái phần bông gòn á, các bạn sẽ nhét, nãy giờ mình móc mấy hàng đó mình nhét thêm nha. Sau khi nhét xong thì chúng ta sẽ nhiều thôi. Các bạn sẽ trượt mũi luôn, nãy quên trượt mũi rồi hả nhét. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ chụm cái này lại, chụm hai này lại ha. Nè, chân đầu tiên nè, các bạn móc
một ít đâm xuyên qua như thế này luôn ha. Thay vì chúng ta khâu lại thì chúng ta sẽ viền lại bằng một hàng mũi móc đơn này nè. Rồi chân thứ hai song song nè, 2 3 4 5 6 7 8. Rồi các bạn móc lên một mũi móc xích, cắt ra một cái đoạn len. Rồi như vậy là chúng ta đã móc xong bé cá nè các bạn. Chúng ta sẽ lấy kim khâu nha. Cái cá này màu nó pastel ha. Tại vì mình phối với cái túi mèo màu màu xanh đó các bạn. Túi mèo màu đen á, thì phối cá màu nào thấy nó lên cũng nổi hết trơn á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt len nha. Và các bạn sẽ gắn mắt cho mình, chấm một ít keo ở chỗ cái điểm này nè. Rồi gắn mắt ngay chính giữa chỗ này đi. Đây, chính giữa ở chỗ hàng móc thứ 3 các bạn, ở hàng móc thứ 3 ha. Rồi xong các bạn làm hai bên luôn. Rồi bây giờ chúng ta, cái này nó có hai cái khoen á các bạn, gỡ ra. Cái khoen này chúng ta làm thêm một cái móc khóa nữa cũng được nữa, nên nó mua cái này nó ngợi và nó đẹp á. Rồi cái này nè thì các bạn móc nó vô ở chỗ này, mình sẽ cắt một cái đoạn len màu của chỗ phần miệng á, mình sẽ rồi các bạn xỏ qua, mình tách, mình lấy hai sợi thôi nè, mình lấy hai sợi như vậy nè. Rồi sau đó các bạn sẽ giấu cái cọng cọng thừa này nè vô bên trong con cá luôn nha. Rồi như vậy là chúng ta đã kết nối xong rồi đó. Rồi các bạn giấu đi. Rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi hoàn thiện rồi nè các bạn. Mình hy vọng là các bạn sẽ móc thành công cái mẫu cá treo này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu cá này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.